Hello anh em, hôm nay lại trên tiếp con Alan Wake nha. Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Rồi, He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought anh it có nhớ held lần trước some mình đến đâu rồi magical chứ? power. But I Là cái had no thằng khốn nạn nó manuscript dụ to mình give tới him. đây này. I had Nó to là get cái back thằng to bắt cóc Barry and vợ figure mình. out my next move. Giờ nó muốn, đó là những bản thảo. Shaping this area Bây of giờ mình dark phải đuổi foggy theo nó forest thôi. into a playable area has been challenging. We wanted to give the player the impression of being lost without making the navigation Ôi, ever annoying. chậm thôi. Also, we noticed that the journey has been quite long through the national park and many players wanted to pick up the pace this far. This basically meant that we did have to close off some of the Thỉnh branches thoảng cái mấy we thằng nhà sản originally xuất nó thought lại. would be great to Ủa, explore here. đi sang bên này. Lại xuất hiện ở cái góc trái, nói linh ta linh tinh. Rồi, còn 36 viên đạn, 2 pháo sáng. Đây, lại mấy bố này rồi. Tìm ra sáng đây. Bẫy à? Ủa, bẫy. Ra đây. Ra đây chơi nào. Ui, bẫy này. Toàn để giữa đường thôi. Bẫy. Ui dồi ôi, nhiều thế. Ui. Cẩn thận. Ui, toàn bẫy. Bình tĩnh. Ok. À, nhặt đây. Không có pháo sáng nhỉ? Cẩn thận bẫy dưới chân đấy. Bình tĩnh. Mình để tiếng hơi nhỏ đúng không? Để anh em chờ tí. Tăng cái tiếng lên đi. Tăng tiếng lên một tí. Sao mình mất mạng nhỉ? Tôi bị mất mạng à? Phải chứ? Mất mạng rồi. Ôi giời ôi. Mệt mỏi thế nhỉ. Không thể truy cập trang web này. Là kệ bố nó mạng mủ gì, cần méo gì mạng. Rồi, tiếng to lên hơn một chút rồi. Đi đúng đường chưa? Đúng rồi. Tới điểm lưu. Không có bẫy. Ui. Đây, còn một thằng nữa. Tất cả mình. Bình tĩnh nhá. Có bọn nó đấy. Rồi. Tám viên đạn. Ok,
cái tầm mình đã sẵn sàng rồi thì nhặt tách nhá. Rồi có cái hộp ấy. Đâu ra hết đây xem nào. Ra hết đây. Có tiếng, có tiếng. Có. Tiết kiệm đạn nào. Như thế này. Có ngôi nhà kìa. Come on baby. Ra hết đây. Ra phần kia này rồi. Ui. Né. Sao? Mày kêu cái gì? Kêu cái gì? Từ từ. Nhặt đạn đã. Đạn. Xem nào. 26 viên. Sẵn sàng chiến đấu. Come on, come on. Có súng xịn rồi. Nhặt hết đồ đã. Cà phê. Cái cà phê này có tác dụng gì nhỉ? Hết đồ đâu. Hồi máu nào. Đạn lộc 26, shotgun 5 viên. Đi tiếp rồi. Cảm giác như kiểu đi farm quái ở trong rừng. I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Ui. Này, có mũi tên này. Mũi tên đi vào này. Ui. Mũi tên này. Sợ nhớ gì không vào đây. Ui. Mình chĩa đèn vào đấy nó cháy luôn. Ghê không? Ui. Đây này. Méo gì vậy? Cabin này. Đi lên đây. Lên đây. Lên đây. Wow, có một cái hòm ở đây. Đuốc. Hay chưa? Hay đấy. Có pháo sáng rồi. Ui, nhìn cái máy bay này. Giật cá mình. Cái tin nhắn mình ghê phết. Hàn hết đi. Đấy nhá.
Lành lặn rồi nhá. Yên nghỉ đi nhá. Ô, cái gì đấy? Đây khá là sáng. Ui, khép góc, khép góc. Cái gì ạ? Cái gì ạ? Bạn đây. Giờ mấy thằng này với mình quá nhạt rồi. Sao. Cái đéo gì đấy? Hai chém luôn. Bây giờ làm sao? Làm sao? Cái này nóc đầu lên. Nhặt vũ khí trước, đạn trước. Nè. Có ánh sáng, có gì mình chạy về đây. Tôi đi đường này à? Đi đường này. Đây. Đây. Chắc chắn sẽ có bọn nó ở đây. Đến chỗ này đúng không? Mép chỗ này đi. Cứ mép này. Ui, 2 phát rồi nha. Rồi, bắn rồi. Ý. Ôi giời. Pin của mình còn hơi ít. 6. Rồi, đến đây rồi. Một món nào. Đây như kiểu một dòng suối đúng không? Suối giống hơn là sông. Ui. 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 Ôi chết mẹ rồi, nhảy mất đúng máu rồi. Giống thế nhỉ? Ui. Cái gì đấy? Đéo thế? Ui. Bẫy à? Bẫy. Đéo nhìn kỹ. Gì đây? Ui. Mình dẫm vào cái đông đấy mình mất máu đấy. Ôi. Đây. Con này có gì không? Những cái bồn này. Ok. Có đạn, đi tìm đạn. Đạn nào, tìm đạn nào.
nháy. Ok. Rồi. Cái vũng này. Pháo sáng. Nhìn kỹ vào. Lút đồ nó không được sót. Giáo trình chương 1 PUBG. Thế đi xuống à? Từ. Hết chỗ rồi. Đây. Cái thằng nào đứng trên này nó chém phát nhỉ? Vọng. Không dại nhau. Ra đây. Dậy. Ấy rồi. Chém con khỉ. Tử hình. Này là hết máu đấy, để nó chém phát nữa là nguy hiểm đấy. Đây rồi. Đừng đi đâu. Đây. Có pin, có súng. Đằng kia. Quéo. Ôi. Nó kìa. Xuống đấy. Ô đùa, đừng. Rồi. 1 2. Cứ bình tĩnh thôi. Lại có đồ rồi. Máu mình đầy rồi. Cái gì? Vào luôn. Hả? Hay rồi. Boss đây rồi.
Ui, ui, nguy hiểm vậy. Thôi xong luôn. Wow, mình già thật rồi. Đi vệ sinh phát. Rồi. Anh em cứ bình tĩnh. Nhảy xuống đây. Bố mày né. Bố mày né luôn. Bố. Con chó này. Chinh cái gì? Chinh gì? Chưa bị hết cái đấy. Được rồi. Ui, mày này, mày mày có khẩu này, 2 nhát là xong. Tốt, máu mình nghe đủ không? Yee. Bình tĩnh nha, hết sức quan sát. Có ánh sáng phía trước, đã tới điểm lưu. An toàn chứ? An toàn. Có điện thoại. Barry? Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Đường gập ghềnh đây. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Đây là khu cắm trại à? Khu cắm trại rồi. $42 viên lục, ngon rồi. Cái gì đấy? I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Nhưng sao để lấy được? Tìm chìa khóa gara. Chìa khóa gara. Chắc ở trong nhà này rồi. Đây là nhà vệ sinh. Bạn Thảo. Tôi vào kiếm chìa khóa nhá. Anh em đừng nghĩ bậy. Mẹ, nhà vệ sinh nữa có đã xuống trường. I
I had to find the key to the garage. Thì đang tìm mới thấy. Kéo đi sao tới tiềm lưu. Không có gì hết. Xem bên này nào. Tối thế. I needed the garage key to get to the car. Biết rồi, đang tìm đây. Đấy đấy. À rồi. Ui. A story is Lại not a chiếu cái này rồi. machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Anh em hiểu đoạn vừa rồi nhỉ? Theo như tôi hiểu ấy thì khi mà thằng này nó viết những câu chuyện này. Kéo vậy? Thằng điên. Giật mình. Viết những câu chuyện này thì đến một cái lúc, một cái giai đoạn nào đấy thì câu chuyện nó tự phát triển. Và những nhân vật đó sẽ sống cái cuộc sống mà nó nên sống. Here we have the first driving Thằng này scene. nó không kiểm The soát nữa. vehicles were originally designed to be used as weapons against the dark forces. The headlights are used to burn the darkness Kiểu mộc văn away, nhỉ? and you finish them off by driving over them. Không kiểm soát được theo ý mình. Along the way, vehicles became a more important part of level design, and scenes which use vehicles are clearly differentiated from basic foot combat sections. Lái được không? Không lái được luôn này. Bố mày cho mày chết luôn. Chết ra. Né nó ra. Ôi đường này đi. Được. Đúng đường rồi đấy. Giết nháy đây. Cho chết luôn. Mất dậy. Ném con khỉ. Game này tuyến tính mà. Cứ đi theo đường thôi. Đây rồi. Được. Đừng xa thế. Đừng chịu rồi. Nạp đạn nào. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Súng pháo sáng. 3 nhá. Né, sợ. Chém chúng mình. Ôi. Hay. Dậy. Đi ra thì ngoẹo. Một phát đi hết luôn. Trời ơi, súng xịn quá đi.
Ui, lãng phí một viên rồi. Ui, tiếc quá. Không sao. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need... a week. It's not done. I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. Mẹ thằng The điên. main building, there at noon. Hai anh viết kiểu gì? You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me. Yes, yes, I get you. Chết tiệt. Xin 1 tuần cho 2 ngày. Cũng kiểu ấy rồi. Ủa. Ôi mẹ ơi. Ôi, đông đấy. Đông vãi trường luôn. Barry had talked about birds over the phone. Ô, mất điện, mất điện. Từ từ. Từ nhặt đồ đã. Nạp đạn. Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These Bình tĩnh nào. birds are weird. Gì đây? Ôi, ra đây. Mở cửa đi. Wow. Bố mày rỉa hết chúng mày nhá. Đưa vào đây. Dụng hết chưa? Thực tế. Ôi đau đấy. Biến. Đâu ra đấy. Đấy. Chúng mình ra đấy. Cho chúng mày chết luôn. Rồi, đang chim ở đâu? Đây. Bố mày vẩy chết hết. Đông thế. Mày vào đấy. Rồi. Đây, đàn nữa đây. Rốt. Sợ chúng mày quá cơ. Mày lượn vào đây. Đây, chờ đợi. Đấy, nhạt thế. Người ta rỉa hết à? Đây, vào đây. Bọn này biết sợ. Bố mày dụ chúng mày thôi. Ủa. Ôi cái đéo gì đấy. Ôi. Cái đéo gì đấy. Không hay đâu.
door now. They're Xong rồi. gone. Trong hết ca mặt. Hey, Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, Bố mà man. chiếu mặt mày này mày nghĩ cái linh tinh. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Giờ thằng này không biết được, không nghĩ được cái gì cả. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. Good girl. Ôi. Em ơi, miệng đừng có mở ra vãi thế. Papa. Papa. Come here. Pretty please, can you tell me where I am? You Nhạc rất hay. want to say something? Hết chương 2. I need to get my bearings. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you FBI. folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying... The trailer park where Rose lives is a cozy place that recently had a bit of a shock when a sailing boat picked up by a tornado crashed in the middle of two trailers. This is a location that for a long time looked like it was not going to make it in the final game. Nó But ở I'm Việt glad Nam it mình nó did thường là thành because I những think cái it's dãy one of trọ those đúng không? places that helps Dãy trọ define the ở đây character and họ style of the thành game những căn hộ in a nhỏ visual way. liền kề nhau này. When we went out photo Công nhận shooting, đất ở nước ngoài rộng. along the Pacific Northwest area, we came across many trailer parks, and we have plenty of material for them. So I think that really shows in the authenticity of this Đây location. rồi. Để em nói đây rồi. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Vô đây.
Mở cửa. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Sao thế? Anyway, Al, I'm just getting to the best part. Yeah. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy hag lady you met. Toàn cho cái lốp ở đây. She can be a Ngồi vào little đúng loopy, đường. but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Đi nhanh lên. Nóng nhiều quá. Nhà đâu? Nhà đây à? Đúng nhà đây Well, rồi. mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, Thịt nó pal. đi làm gì? Nhà không? Welcome to... Oh dear, Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh yes. Yes. Please, come in. Wow. Hey, this is really good. Rose. Yes. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey Al. Al, what's... Oh. Barry! What? What? Nằm rồi. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. Người đang giúp mình đấy. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. Già muốn gì? You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. Quái gì vậy? I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Cái bà hướng. Bà hướng mình viết nhiều hơn. Bây giờ câu chuyện nó đang tự chuyển thành một câu chuyện kinh dị rồi. Đây phòng ngủ của mình. Đây là phòng ngủ của mình. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. I deserve more money. I'm so handsome. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Rồi mẹ Would rồi. you like to hear today's specials?
Thank you. Have a nice day. My gun and flashlight are gone. I have to find a way to get buried. The Dark Presence is the main adversary in our game, and I wouldn't necessarily call it evil, but it is completely alien to our world, and that may pretty much be the same thing. We don't really want to explain the Dark Presence in too much detail. We kind of want it to remain a mystery, but let me say this much. It's definitely not human. It doesn't think the way we do. A good example of this would be when Wake actually escapes from the cabin. And he actually just sits there and writes the whole thing into the story, and the Dark Presence is right there, and it just doesn't understand what's going on. It doesn't work on that level of logic. On the other hand, it can be very devious. For example, it has no problems whatsoever using Alice and Rose against Wake in a very, very sort of, contrived manner, and it works very well too. We talk quite a bit about the Dark Presence being weak in the beginning of the game, and that's true as far as it goes, but it only refers to the foothold it has in our world. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Nicolay! What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! Bắn chết là ông này chết rồi. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Blake! Come on! Take it easy on him! Get after him! Don't let him get away! Move it! Move it! Move it! I'll have you shot if you let him get away! Chạy thôi. Mình phải giữ sức. Mình còn lách. Mỗi một con đường này. Xong kìa. Ông bỏ mẹ nhìn thấy rồi. Okay, men, keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here. Oh, damn. Chết tiệt. Chạy đi em, hết lực à? Chạy đi em. Giả yếu chạy chậm thật. Nhà văn. Yếu thế biết chạy có 3 bước thở hộc. Bắt nào. Nhanh lên. Tầm này tay không tức sắt gặp bọn kia thì mệt. Vừa nói xong. Ui cái đứa gì đấy. Ui. Sao đấy? Xong rồi chạy thôi. Chạy đi. Ui. Ui, cảnh sát dưới kia đông lắm. Nhấp vào. Nhấp vào. Nhớ như kiểu nhìn thấy mình ấy. Nhớ thế. Làm sao vậy? Ôi chết tao rồi, thôi sao? Trời ơi, tao tuột mẹ xuống dưới này rồi. This horror was everywhere I went.
circling me. Ôi thôi, thằng ngã chết mẹ rồi. Mình tuột mẹ dưới. Chứ là bọn cảnh sát chết hết. Đấy, khí nó chạy ra. Ui dồi ôi. Ôi. Súng bắt đầu bắn rồi. Kinh quá. Đấy chưa, cứ đuổi theo ta là cái gì? Ta thoát khỏi nơi này còn chẳng được. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Ủa. Nó lại bảo mình làm đậu phộng. Là tiếng lắm. Mình mà không có súng thì chắc chắn sẽ không xuất hiện bọn kia. Không trực thăng à? Bố mày nấp. Bố mày nấp. Bố mày chạy. Bố mày lăng ba vi bộ. Ui bọn chim. Ôi chết cụ mày rồi trực thăng ơi. Quan tâm là gì, mình lo cái thân của mình trước đã. Cháy con mẹ mày luôn. Từ từ nhặt đồ đã uống cà phê sữa tỉnh. This is James Mulligan Thornton. Come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why they were... Hey, what are you doing? Come on. Sit down and give me that. James Mulligan here. Nó linh tinh cái gì? Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hot say xỉn. Một cái thứ gì đó. Nó có mùi hương nhỉ? Một mùi hương gì đấy. Cho mình lên đây xong. Chả lên làm gì à? Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh yeah, looks like they have a lot in common. Đi tiếp thôi. Cô lên đây xong không làm gì à? Chắc có lối đi chứ. Đây. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Này quen một cái người ở cái... Xong rồi. Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Và cái cửa kiểu gì? Không thể phá mà không có ánh sáng. Đây, trên này có một cái gì đây này. Mình biết mà. Không có điện, đó là... Không sử dụng được.
Kìa, máy kìa. Chiếu cái này xuống là xong. The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Đùa. Hỏng hóc, mẹ máy mất. Như cứt. Đổi cũ lắm rồi. Đá vào nó. Sút. Chuẩn mẹ luôn. Sao? Rồi. Đấy nhá, lần cuối mày được phục vụ tao nhá. Số của mày tu mấy kiếp đấy. Sắp hành trình cưới vợ xong đấy. Giờ để cứu vợ mệt vãi trường. Đúng cái thân thể nhà văn yếu ớt. Nữa. Đâu vậy? Sợ vậy đã. Có đèn pin rồi. Chiếu vào cái này thôi. Biến. Cho khẩu súng nữa thì ngon nhỉ. Here we see one of the most useful tools that the gameplay designers have. We call it beds, for bringing enemies to the scene. It started off as a simple spawning system, but as time went on, it evolved into something bigger. It actually now incorporates build-up as well. You hear the whispers and sounds that the darkness creates, and, well, the darkness itself actually appearing in the forest. It hides the enemies when they actually get close to you. On top of that, we have a reveal system, which shows the first enemy attacking you, but we do it only once per combat. After that, you're on your own. Ném nhiều quá. Ôi chết mẹ thì kiệm pháo sáng nhỉ. Chết. Quan điểm lưu này có nhiều pháo sáng hơn. Bây giờ mình ném nhiều quá. Còn cái game này mà không tiết kiệm anh em không sống đâu. Thật sự là về sau không sống đâu. Hiện tại là không có súng, chỉ có phát sáng thôi. Ngoắc ngoải. Rồi mình đã hoàn 2 quả, quá lãng phí luôn. Đâu đấy? Ý. Không được rồi, phải giết thằng này thôi. Tại vì có tí phiếu. Mà tay sớn. Đẹp. Chém mũ vào đầu đấy. Đây rồi. 2 thằng. Ít nhất phải giết được 2 thằng.
không ném. Bắn tôi đây. Bay sang. Ôi. Chạy nhanh đây đỡ tốn. Đi đâu? Sao 2 đông ấy. Ui giời ơi. Chết chưa con. Chỉ có 5 viên. Đạn không có. Trước sau đều có luôn. Sóng con mẹ nó xoài. Gì đấy? Xe cảnh sát. Đâu. Nhạt toẹt. Đó, xe cảnh sát rất nhiều pháo sáng luôn. Cứ bình tĩnh và nhặt. Mỗi thắng. Pha lách người quá hay. Tầm này luôn đô gọi là cụ nhá. Cái bình sáng kìa. Mình ra đây. Ok. Ôi đâu. Coi thường quá. Đấy. Tung. Cái đéo nào vẫn còn một thằng. Giật cả mình.
Không tiết kiệm làm gì cả, cứ ném đi. Đấy. Bùng xác luôn. Xin lỗi nhá. Vào đây rồi. We don't see a lot of Pat May in the game, but actually he has a considerable presence. One of the problems with Alan Wake was that we really wanted to maintain that small town atmosphere, but that's very hard to do when, you know, you don't actually spend a lot of time in the small town itself. A familiar and dependable radio will solve that problem. Also, I think RJ Allison, who plays Pat Main, did a wonderful job. He really nails the character, and it's so great to be alone in the dark and then hear that warm and dependable voice. Đang lên sóng kìa. Đây. The famous writer Alan Wake just walked in, folks. I'm going to see if I can talk him into an interview. Điên à, không thời gian đâu. Come on in, Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Cảnh sát đến rồi. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Đã phải chạy à? Khổ vãi cứt. Đấy, chạy. I had fallen off so many cliffs, it was ridiculous. Here we have another really well set up journey. The train depot and the bridge in the distance, well visible from early on. As an interesting side note, this whole area was originally just a minor branch. Not even a branch. Alan Wake just basically had to get a car from the forest and continue towards the mining museum. With months of iteration and looking at the possibilities given by the environment, we found out that this area could have lots of poltergeist events, could have hidden routes and so forth. The bridge and the train depot all appearing far later in their development. Sáng lên. Sao? Làm gì? Xong rồi nhá. Nó sẽ xuất hiện đấy. Cái này phải dùng súng. Tiết kiệm cái kia. Cái pháo sáng kia thì khi mà nó đông quá mình có 11 viên. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Quan trọng là giữ được ánh sáng. Súng kia. Còn rồi, có shotgun rồi. Woo! Chào anh bạn, lâu rồi mới gặp. Cái đéo gì đấy? Bình tĩnh nào, bình tĩnh nào. Bình tĩnh nào.
Đệt. Nó phá hỏng cái đèn của mình rồi. Đào tài thế nhỉ? Đi đâu đây? Đi đây. Đây. Bình tĩnh. Ơ, đừng nào đi qua đây. Chơi nhau à? Tìm tới bãi tàu. Điều này không được. Sao lại có cây nó hướng về mái nhà này? Này, lên được luôn. Đây có đồ này. Gì này? Gió thế. Cứ lang thang trong rừng này, sợ thật. Cà phê này. Đả tí. Đúng rồi, đúng đường này rồi. 58 viên. Ô, có tàu này. Hết đi. Khá là đầy đủ rồi. 40 viên. 11 viên. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Cái gì vậy? Behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Sao nó gọi được cho mình mà lại còn bảo hợp tác nữa? Vợ với trả con ở nguyên đấy. Cứu được rồi thì chết với ông. Để bây giờ là mình không có bản thảo, không biết được đâu. Bản thảo còn thiếu nhiều lắm. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried. Còn trang vớ trong vẩn. Viết thì viết cho đẫy vào. Giờ để méo nhớ. Rồi. 3 cây báo sáng luôn.
Súng lục thì đã full. Cái gì? Mình nó thôi. Đẹp. Hi hi. Bạn Hiền, bạn Hiền. 1 2 3. Bạn cứ bình tĩnh nhá. Hết sức bình tĩnh. Tớ quý bạn lắm. Ô cái đấu gì đấy? Cái gì đấy? Mình dẫm phải cái gì ấy? Lại hướng mình đi một cái đường khác. Xuống đường này. Đi vào đây. I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the Taken. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Okay. Đi. Cứ đi. Kệ mẹ rồi đó. Kệ mẹ rồi. Ôi. Gì đấy? Sao chết tôi rồi. Gì vậy? Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the Taken. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. And it was taking over everything in its path. Ai ơi. À, chiếu vào nó, Ui. Chết luôn. Mình phải chiếu vào những cái đấy. Ở ra hôm nay nghỉ nhá. Đau tai quá rồi. Đeo tai nghe nãy giờ. Tạm biệt anh em nhá.